đào tới ban đấy, em đào tới ban đấy. Jangan ban cerah nó sẽ là, nó sẽ là tilapia sọt móng. Bạn nè, con. Em mau tăng mau mán bông. Không pi à, bà học con bông. Bạn thấy chớ đấy bông. Jangan. Trời ơi, bà ở đấy mà bán con. Là trôi đu quạt nói mòn quay á. Là trôi đu quạt vết nó nói. Sắp hả? Tao một khao. Đồ hang, đồ dạng ngắn, đồ dạng ai. Đây là món chốt rồi. To còn lành chứ hả? Dạ đi, chẳng làm cái cây dọc eo bông anh đi.
nhò nữa ngặt tục mà nói xong về nhẹ nhò nên chọc chán như chọc chanh như món đó nè Tiếng thổ bách là lừa tiếng đây tới đây